Hôm nay mình sẽ nói về chủ đề lỗi của Andre Onana, không lỗi của MU. MU lại tự hủy khi lặp đi lặp lại sai lầm, khiến huấn luyện viên Ten Hag tiến gần thêm đoạn đầu tài khi để Burnley tự hòa 1-1. Thủ môn Onana phạm lỗi dẫn đến quả phạt đền, nhưng nhìn kỹ hơn, Andre Onana cũng chỉ là nạn nhân của lỗi hệ thống từ toàn bộ hàng thủ MU. Ten Hag lên tiếng phản ứng khi MU của ông bị mô tả là một sự xấu hổ khi để đội sắp xuống hạng cầm hòa ngay trên sân nhà. Nhưng đây là một bản cáo trạng của một câu lạc bộ, một đội bóng và một huấn luyện viên. MU lại nối dài chuỗi trận tự hủy hoại của mình, cho thấy không có lợi thế dẫn trước nào là an toàn với họ. Trong một trận đấu mà Anthony có bàn thắng muộn màng đầu tiên sau 32 trận và 378 ngày, nhưng Onana, người được mua về để giúp MU vô địch, đã mắc sai lầm đắt giá thứ hai trong trận đấu. Zeki Adomoni ghi bàn từ chấm 11 mét để kéo dài thời kỳ phục hưng gần đây của Burnley. Họ chỉ thua một trong 8 trận đấu gần nhất. MU đã có một tuần thất bại, nhưng với phong độ thi đấu trong 3 trận đấu gần đây đã cho thấy những sai sót và điểm yếu của họ. Họ đã từ bỏ lợi thế dẫn trước 3 bàn, một Kovacic của Championship, 2 lần bị dẫn trước bởi Sheffield. Họ đã tụt hạng ở Championship và bị đứt vế trong phần lớn trận đấu trước Burnley. Đội vẫn có nguy cơ xuống hạng Champions League sắp tới. Các trận đấu trên sân nhà với Sheffield và Burnley đã chứng minh rằng không có trận đấu nào dễ dàng cho MU. Khái niệm về một chiến thắng thường lại là xa lạ với họ. Lần này họ không thể giành được bất kỳ chiến thắng nào. Thay vào đó, họ kết thúc với trận hòa thứ tư sau 6 trận. Lựa chọn xuất sắc nhất và có lẽ là pha cứu thua xuất sắc nhất trong sự nghiệp đầy biến cố, không ổn định của thủ môn người Cameroon khiến Kyle Potter làm chuyển hướng cú volley của Cullen bằng một cú đánh đầu khéo léo. Onana đã nhào lộn đầy cảm hứng để cứu một bàn thua trông thấy. Pha cản phá xuất sắc thứ hai của Onana trong trận này là khi Sander Berge cầm bóng chạy lướt rút về phía khung thành MU và sắp ghi bàn mở tỷ số cho Burnley, nhưng anh ta đã bị thủ môn này lao lên phá hỏng kịp thời. Việc mất tập trung và hai hậu vệ trái bị chấn thương là một tình tiết giảm nhẹ, nhưng sai số thường xuyên là MU quá cởi mở. Với việc Burnley chuyển sang sơ đồ tấn công 4-2-2 và MU cũng vậy, cả hai đội đều để lại khoảng trống ở giữa sân. Ten Hag tiếp tục thử nghiệm chiến thuật của mình ở một đội hình không có tiền vệ. Nó khiến thủ môn phải làm việc quá sức như anh ta vẫn thường làm. Nhưng giữa sự xuất sắc đó lại xảy ra một sai sót, cho thấy Onana đã không rút được bài học từ màn thoát chết ở trận ra quân. Khi đó, Onana đã lao lên và một quả tạt, thành ra lao thẳng là Ayomi và Wolver vào tháng 8. Tuy nhiên, lần này VAR đã trừng phạt Onana.